Khi bước sang tuổi U60, nhiều cặp đôi thường ngỡ rằng chuyện gần gũi chỉ còn là kỷ niệm xa xôi, sức khỏe giảm sút, hormone thay đổi, cảm xúc dường như khép lại theo thời gian. Thế nhưng, Ngân Hà tin rằng ẩn sâu trong mỗi người vẫn còn một nguồn điện tiềm ẩn. Chỉ cần biết cách nạp lại, ngọn lửa yêu thương và đam mê vẫn có thể bùng sáng, ngay cả ở tuổi xế chiều. Kính chào quý vị khán giả. Ngân Hà rất vui được đồng hành cùng quý vị trong chương trình của kênh Bác sĩ Vi Vu. Chủ đề hôm nay sẽ hé mở cho quý vị 3 bí mật nạp điện từ tinh hoa Đông y, những phương pháp dưỡng sinh nhẹ nhàng nhưng đầy hiệu quả, giúp cân bằng hormone, khơi lại năng lượng yêu thương và đặc biệt phù hợp cho các cặp đôi U60. Trong video, Ngân Hà sẽ chia sẻ cách xoa bụng, xoa ngực theo đúng nguyên lý dưỡng sinh, tần suất áp dụng cho nam và nữ, cũng như những cảnh báo quan trọng để tránh lạm dụng. Đây không chỉ là kỹ thuật thể chất mà còn là nhịp cầu nối lại sự gần gũi, cảm xúc bền chặt trong hôn nhân. Nếu quý vị từng nghĩ rằng tuổi tác đã làm tình yêu phai nhạt, thì video này sẽ khiến quý vị bất ngờ. Hãy cùng bắt đầu hành trình khám phá ngay bây giờ. Ngân Hà muốn bắt đầu bằng một nguyên lý quen thuộc trong Đông y. Cơ thể con người vận hành nhờ sự cân bằng của khí và huyết. Khi bước vào tuổi U60, sự chuyển hóa chậm lại, nội tiết tố suy giảm, tuần hoàn máu ở vùng bụng dễ bị đình trệ. Đây chính là nguyên nhân khiến nhiều người cảm thấy mệt mỏi, mất hứng thú trong đời sống chăn gối. Xoa bụng không chỉ đơn thuần là một động tác massage, mà còn là phương pháp dưỡng sinh giúp kích hoạt lại hệ tiêu hóa, điều hòa khí huyết và đặc biệt là hỗ trợ cân bằng hormone sinh dục. Khi lòng bàn tay áp sát vào bụng, hơi ấm từ cơ thể truyền vào giúp kích thích dây thần kinh phó giao cảm, tạo cảm giác thư giãn, đồng thời tăng cường sản sinh nội tiết tố tự nhiên. Các nghiên cứu hiện đại cũng đã chỉ ra rằng massage vùng bụng có thể giúp cải thiện chức năng gan, thận, những cơ quan đóng vai trò quan trọng trong quá trình chuyển hóa hormone. Đối với nam giới, việc này hỗ trợ duy trì sự ổn định testosterone. Còn ở nữ giới, nó giúp cân bằng estrogen, giảm căng thẳng, cải thiện giấc ngủ. Cách thực hiện đơn giản: đặt hai tay chồng lên nhau, xoay tròn quanh rốn theo chiều kim đồng hồ khoảng 36 vòng, rồi ngược chiều kim đồng hồ 24 vòng. Đối với nam giới, nên thực hiện vào buổi sáng để kích hoạt năng lượng cho cả ngày. Đối với nữ giới, thích hợp hơn vào buổi tối trước khi ngủ để cơ thể dễ dàng thả lỏng. Khi duy trì đều đặn, bài xoa bụng sẽ trở thành thói quen nạp điện mỗi ngày, vừa hỗ trợ sức khỏe tổng thể, vừa là nền tảng khơi lại sự gắn kết trong đời sống lứa đôi. Và đây mới chỉ là bí mật đầu tiên. Ngay sau đây, Ngân Hà sẽ chia sẻ tiếp về một vùng khác trên cơ thể, nơi cất giữ nguồn năng lượng tình cảm rất đặc biệt. Trong quan niệm của Đông y, vùng bụng không chỉ là nơi chứa đựng cơ quan tiêu hóa mà còn được xem như kho năng lượng của cơ thể. Người xưa thường gọi bụng dưới là đan điền, trung tâm tích trữ khí lực, là gốc rễ của sự sống. Khi tuổi càng cao, đặc biệt ở giai đoạn U60, nguồn năng lượng tại đan điền dễ bị suy giảm. Điều này khiến nhiều người cảm thấy cơ thể yếu đi, tinh thần uể oải, đời sống chăn gối cũng dần nguội lạnh. Bởi vậy, việc xoa bụng được coi là một bí quyết dưỡng sinh, giúp khơi thông dòng chảy năng lượng và nạp lại nguồn điện cho cơ thể. Về mặt sinh học, khi con người bước vào tuổi trung niên và cao niên, các tuyến nội tiết như tuyến yên, tuyến thượng thận, buồng trứng hay tinh hoàn đều suy giảm hoạt động. Sự thiếu hụt estrogen ở nữ và testosterone ở nam không chỉ gây nên các triệu chứng như bốc hỏa, mất ngủ, giảm ham muốn, mà còn ảnh hưởng đến cảm xúc và sự gắn kết trong quan hệ vợ chồng. Xoa bụng lúc này đóng vai trò như một liệu pháp hỗ trợ, giúp kích thích hệ thần kinh phó giao cảm, cải thiện tuần hoàn máu, từ đó góp phần cân bằng lại hoạt động hormone. Một số nghiên cứu hiện đại cho thấy massage vùng bụng đều đặn giúp tăng lưu lượng máu đến gan, thận và tuyến sinh dục. Gan và thận chính là trung tâm điều hòa nhiều loại hormone quan trọng. Khi chức năng của hai cơ quan này được cải thiện, cơ thể sẽ tự nhiên sản sinh nội tiết tố ổn định hơn. Điều thú vị là sự kích thích nhẹ nhàng vùng bụng còn giúp não bộ tiết ra endorphin, loại hormone mang lại cảm giác hạnh phúc, giảm căng thẳng, từ đó gián tiếp khơi lại sự hứng thú trong đời sống tình cảm. Cách thực hành xoa bụng tưởng chừng đơn giản nhưng lại đòi hỏi sự kiên nhẫn và nhịp điệu phù hợp. Người thực hiện nên chọn một không gian yên tĩnh, thoáng mát, giữ tâm trạng thư thái,
Đầu tiên, hai bàn tay được xoa nóng rồi đặt chồng lên nhau ngay vùng rốn. Từ từ xoay tròn quanh rốn theo chiều kim đồng hồ 36 vòng, tượng trưng cho sự khai mở năng lượng và hỗ trợ tiêu hóa. Sau đó, tiếp tục xoay ngược chiều kim đồng hồ 24 vòng, với ý nghĩa cân bằng và làm dịu cơ thể. Khi thực hiện, cần phối hợp cùng hơi thở sâu. Hít vào chậm rãi, thở ra nhẹ nhàng, để cơ thể cảm nhận được sự ấm áp lan tỏa từ bụng dưới ra toàn thân. Đối với nam giới, thời điểm phù hợp nhất để xoa bụng là buổi sáng sau khi ngủ dậy, khi đó cơ thể vừa trải qua một đêm nghỉ ngơi. Việc xoa bụng giúp kích hoạt hệ tiêu hóa, làm ấm cơ thể, đồng thời tăng cường lưu thông máu, hỗ trợ sản sinh testosterone một cách tự nhiên. Đây giống như một cách khởi động năng lượng cho cả ngày dài, giúp nam giới cảm thấy khỏe khoắn và tự tin hơn trong công việc cũng như trong đời sống gối chăn. Đối với nữ giới, việc xoa bụng vào buổi tối trước khi đi ngủ sẽ mang lại hiệu quả rõ rệt. Khi hormone estrogen giảm, phụ nữ thường gặp tình trạng mất ngủ, căng thẳng, lo âu. Động tác xoa bụng nhẹ nhàng không chỉ cải thiện tuần hoàn máu vùng bụng mà còn tạo hiệu ứng thư giãn, làm dịu hệ thần kinh, giúp dễ dàng đi vào giấc ngủ sâu. Ngủ ngon chính là một trong những yếu tố quan trọng giúp tái tạo hormone và duy trì sự cân bằng cảm xúc, từ đó cải thiện đời sống tình dục một cách tự nhiên và bền vững. Tuy nhiên, cũng cần nhấn mạnh rằng xoa bụng chỉ thật sự có lợi khi được thực hiện với mức độ vừa phải. Lạm dụng hoặc xoa quá mạnh có thể gây tác dụng ngược, khiến cơ bụng bị căng tức, thậm chí ảnh hưởng đến dạ dày hay ruột. Với những người có bệnh lý đặc biệt như viêm loét dạ dày nặng, phẫu thuật ổ bụng gần đây, hoặc phụ nữ đang trong giai đoạn hành kinh, cần tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi áp dụng. Đông y luôn đề cao nguyên tắc dưỡng sinh, nghĩa là nhẹ nhàng, bền bỉ, kiên trì, thay vì vội vã hoặc cưỡng cầu. Có thể hình dung, mỗi vòng xoa bụng là một lần khơi dòng năng lượng từ trong ra ngoài. Càng kiên nhẫn, cơ thể càng cảm nhận rõ sự thay đổi. Hơi thở đều hơn, bụng ấm hơn, tinh thần khoan khoái hơn. Và chính trong những giây phút thư giãn ấy, sự gắn kết giữa hai vợ chồng cũng dần được hâm nóng. Bởi khi một người cảm thấy thoải mái và tràn đầy sinh lực, họ sẽ dễ dàng chia sẻ nguồn năng lượng tích cực ấy cho người bạn đời của mình. Như vậy, bí mật đầu tiên, xoa bụng không chỉ đơn giản là một kỹ thuật chăm sóc sức khỏe, mà còn là chiếc cầu nối giúp các cặp đôi U60 tái tạo năng lượng, cân bằng hormone và khơi lại sự gắn kết. Đây là nền tảng quan trọng để bước tiếp sang bí mật thứ hai, vùng cơ thể đặc biệt liên quan trực tiếp đến cảm xúc và đam mê. Trong nghệ thuật dưỡng sinh của Đông y, ngực không chỉ là bộ phận hô hấp, mà còn là trung tâm của khí và huyết, gắn liền với trái tim, nơi điều hòa cảm xúc và năng lượng sống. Người xưa gọi vùng này là trung tiêu, là cầu nối giữa phần trên và phần dưới của cơ thể. Khi khí huyết ở ngực được lưu thông, hơi thở nhịp nhàng, tim hoạt động ổn định thì toàn bộ cơ thể sẽ cảm thấy khoan khoái, tinh thần sáng suốt và cảm xúc tình cảm cũng được nuôi dưỡng. Về mặt khoa học, vùng ngực chứa nhiều tuyến thần kinh và mạch máu quan trọng, đặc biệt là hệ thần kinh giao cảm và phó giao cảm. Những hệ này trực tiếp ảnh hưởng đến hormone và trạng thái tâm lý. Khi xoa bóp vùng ngực đúng cách, não bộ sẽ nhận tín hiệu thư giãn, từ đó kích thích tuyến yên và vùng dưới đồi tiết ra oxytocin. Loại hormone thường được gọi là hormone gắn kết hay hormone tình yêu. Oxytocin có tác dụng tăng cường cảm giác tin tưởng, giảm lo âu và khơi dậy sự gần gũi thân mật giữa hai vợ chồng. Ở phụ nữ, xoa ngực còn giúp kích thích tuyến vú và vùng da nhạy cảm xung quanh, làm tăng lưu lượng máu đến vùng ngực và cải thiện độ nhạy cảm của thần kinh ngoại biên. Một số nghiên cứu chỉ ra rằng động tác massage ngực nhẹ nhàng có thể giúp ổn định chu kỳ hormone estrogen và progesterone. Nhờ vậy cải thiện tình trạng khô hạn, bốc hỏa hoặc rối loạn giấc ngủ thường gặp sau tuổi mãn kinh. Đồng thời, massage ngực còn giúp phòng ngừa ứ trệ mạch bạch huyết, hỗ trợ quá trình thải độc tự nhiên của cơ thể. Ở nam giới, tuy hormone chủ yếu là testosterone, nhưng việc xoa ngực lại có ảnh hưởng gián tiếp đến sự ổn định nội tiết, vùng ngực gần tim và phổi. Khi được massage sẽ giúp điều hòa nhịp tim, cải thiện tuần hoàn máu, từ đó tăng cường quá trình trao đổi oxy. Khi cơ thể được cung cấp đầy đủ oxy và máu lưu thông tốt,
quá trình sản sinh testosterone trở nên ổn định hơn. Một số chuyên gia cũng cho rằng massage ngực còn giúp giảm nguy cơ phì đại tuyến tiền liệt ở tuổi cao, bởi vì nó cải thiện sự cân bằng giữa hệ thần kinh giao cảm và phó giao cảm. Cách thực hiện bài xoa ngực khá đơn giản nhưng đòi hỏi sự tinh tế. Người tập nên chọn không gian yên tĩnh, tâm thế thoải mái. Dùng hai bàn tay úp nhẹ lên vùng ngực. Lòng bàn tay ấm áp ôm lấy khu vực quanh tim. Nam giới nên xoa theo chiều kim đồng hồ 36 vòng, rồi ngược lại 24 vòng. Nữ giới thì thực hiện ngược lại. Bắt đầu xoay 24 vòng ngược chiều kim đồng hồ, rồi 36 vòng xuôi chiều. Đây là nguyên lý trong dưỡng sinh, vừa giúp điều hòa khí huyết, vừa phù hợp với cấu trúc sinh lý của từng giới. Điều quan trọng khi xoa ngực là kết hợp cùng nhịp thở, hít vào sâu, cảm nhận không khí tràn ngập lồng ngực. Sau đó thở ra chậm rãi, đồng thời nhẹ nhàng xoay tay theo vòng tròn. Mỗi lần thở ra, hãy hình dung những lo âu, mệt mỏi được giải tỏa, nhường chỗ cho sự thư thái và bình yên. Khi duy trì đều đặn, ngực trở nên ấm áp, tim đập chậm và ổn định hơn, tinh thần an nhiên. Chính trong trạng thái đó, hormone oxytocin và endorphin được sản sinh nhiều hơn, giúp cơ thể cảm thấy hạnh phúc, gần gũi và dễ dàng khơi lại ham muốn. Tuy nhiên, xoa ngực cũng có những lưu ý quan trọng. Với phụ nữ có tiền sử bệnh lý tuyến vú, u nang hoặc đang điều trị ung thư vú, cần tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi áp dụng. Nam giới có vấn đề tim mạch nghiêm trọng cũng nên cẩn trọng, bởi xoa bóp mạnh có thể gây khó chịu. Nguyên tắc chung là nhẹ nhàng, vừa đủ, và dừng lại ngay khi cảm thấy đau hay khó thở. Điểm đáng chú ý là bài xoa ngực không chỉ mang giá trị về mặt sinh lý mà còn gắn liền với yếu tố cảm xúc. Khi đôi bàn tay tự chăm sóc vùng ngực, não bộ nhận tín hiệu an toàn, từ đó giải phóng hormone oxytocin nhiều hơn. Đây chính là nền tảng sinh học cho cảm giác được yêu thương và muốn yêu thương. Với các cặp đôi U60, điều này vô cùng quan trọng, bởi ở độ tuổi này, sự thân mật không chỉ là thể xác mà còn là sự gắn kết tinh thần. Xoa ngực đều đặn mỗi ngày không chỉ giúp cân bằng hormone, mà còn như một bài tập kết nối cảm xúc, mở ra cơ hội để hai vợ chồng trở nên gần gũi hơn. Có thể nói, bí mật thứ hai, xoa ngực, chính là chiếc chìa khóa để tái tạo năng lượng yêu thương. Nó kết hợp cả cơ chế hormone, sinh lý và cảm xúc, giúp cơ thể khỏe mạnh, tâm hồn an nhiên và tình cảm vợ chồng thêm bền chặt. Đây là bước tiếp nối hoàn hảo sau bài xoa bụng, tạo nền tảng để chuẩn bị cho bí mật thứ ba, phương pháp nạp điện toàn thân, giúp duy trì lửa yêu ở tuổi xế chiều. Nếu như xoa bụng giúp khơi dậy nguồn năng lượng ở đan điền, chiếc bình điện của cơ thể, và xoa ngực kích thích hormone yêu thương từ trái tim, thì bí mật thứ ba chính là sự tổng hòa, một phương pháp dưỡng sinh toàn thân, giúp các cặp đôi U60 nạp lại năng lượng cả về thể chất lẫn tinh thần. Đông y gọi đây là hoạt huyết dưỡng khí, còn khoa học hiện đại xem đó như một liệu pháp kết hợp vận động nhẹ nhàng, hô hấp sâu và tiếp xúc thân thể, nhằm kích hoạt toàn bộ hệ thống nội tiết và thần kinh. Ở tuổi trung niên và cao niên, cơ thể thường mắc phải tình trạng ứ trệ, máu lưu thông chậm, cơ bắp cứng, khớp xương kém linh hoạt, hormone suy giảm, tất cả khiến người trong cuộc cảm thấy thiếu sức sống, mệt mỏi và ít ham muốn. Phương pháp nạp điện toàn thân chính là cách giải phóng sự ứ trệ đó, khơi thông các đường kinh lạc, đồng thời tăng cường sản sinh hormone như testosterone, estrogen và oxytocin, những yếu tố trực tiếp quyết định sự gắn kết vợ chồng. Về mặt khoa học, massage hoặc vuốt ve toàn thân giúp kích thích da, cơ quan lớn nhất của con người. Trên bề mặt da tồn tại vô số thụ thể thần kinh cảm giác. Khi được chạm đến, chúng sẽ gửi tín hiệu về não bộ, làm giải phóng endorphin, hormone hạnh phúc, oxytocin, hormone gắn kết, và serotonin, hormone cân bằng cảm xúc. Nhờ đó, người được chăm sóc cảm thấy thư giãn, dễ chịu, giảm lo âu, tăng ham muốn. Đây cũng là lý do mà tiếp xúc cơ thể là yếu tố then chốt duy trì hôn nhân bền vững. Ngay cả ở tuổi xế chiều, cách thực hiện phương pháp nạp điện toàn thân có thể linh hoạt, nhưng thường bắt đầu từ việc làm ấm đôi bàn tay. Hai người trong cuộc có thể thay phiên chăm sóc cho nhau, biến quá trình này thành một nghi thức kết nối thay vì chỉ là một kỹ thuật khô khan. Hãy bắt đầu từ vai,
nhẹ nhàng vuốt xuống cánh tay, rồi tiếp tục xuống lưng, hông và chân. Mỗi động tác cần chậm rãi, êm ái, kết hợp cùng hơi thở sâu và ánh mắt cảm thông. Một nguyên tắc quan trọng là đi từ ngoài vào trong, từ thô đến tinh, nghĩa là khởi động ở những vùng ít nhạy cảm như vai, căng táy, sau đó dần chuyển đến vùng lưng, bụng và ngực. Điều này vừa giúp cơ thể thích nghi, vừa tránh cảm giác đột ngột hay khó chịu. Khi năng lượng toàn thân đã được kích hoạt, cả hai sẽ cảm thấy máu huyết lưu thông mạnh mẽ, cơ thể ấm dần lên như được nạp điện. Ngoài tác động sinh lý, phương pháp này còn mang giá trị trị liệu tâm lý. Một nghiên cứu tại Đại học Stanford cho thấy những cặp đôi thực hành massage toàn thân cho nhau ít nhất 2 lần mỗi tuần đều báo cáo sự gia tăng rõ rệt về mức độ hài lòng trong hôn nhân. Bởi vì trong khoảnh khắc chăm sóc cho nhau, họ cảm nhận được tình yêu thương không qua lời nói, mà qua từng cái chạm, từng hơi thở. Ở tuổi U60, sự đồng hành ấy quý giá hơn cả, khi mà sức khỏe không còn sung mãn như xưa. Tuy nhiên, cũng cần lưu ý, phương pháp nạp điện toàn thân phải được thực hiện nhẹ nhàng, không nhằm mục đích thay thế vận động hay điều trị bệnh lý. Những người có bệnh tim mạch nặng, cao huyết áp hoặc bệnh lý xương khớp nghiêm trọng cần tham khảo ý kiến chuyên môn trước khi áp dụng. Điều quan trọng là tạo ra sự thoải mái, an toàn, chứ không phải cố gắng kích thích bằng mọi giá. Một gợi ý để tăng hiệu quả là kết hợp với tinh dầu thảo mộc thiên nhiên như oải hương giúp thư giãn thần kinh, bạc hà giúp lưu thông khí huyết, hay quế giúp làm ấm cơ thể. Khi hương thơm kết hợp với xúc giác, não bộ càng dễ dàng tiết ra hormone hạnh phúc, biến bài tập nạp điện thành trải nghiệm đầy đủ cả 5 giác quan. Có thể nói, bí mật thứ 3, phương pháp nạp điện toàn thân là sự kết hợp hoàn hảo giữa chăm sóc cơ thể và nuôi dưỡng tâm hồn. Nó không chỉ giúp hormone được cân bằng, khí huyết lưu thông, mà còn biến khoảnh khắc chăm sóc thành một hành động yêu thương sâu sắc. Khi hai người thay phiên chăm sóc nhau, tình cảm được làm mới, sự kết nối được củng cố, và ngọn lửa đam mê một lần nữa được thắp sáng. Bất chấp tuổi tác, khi áp dụng đều đặn 3 bí mật dưỡng sinh này, xoa bụng, xoa ngực và nạp điện toàn thân, các cặp đôi U60 sẽ nhận ra rằng tình yêu không hề phai nhạt theo thời gian, mà chỉ cần được chăm sóc đúng cách, nó sẽ nảy nở mạnh mẽ hơn, sâu sắc hơn. Khi chia sẻ về 3 bí mật nạp điện dành cho tuổi xế chiều, Ngân Hà nhận thấy có rất nhiều thắc mắc lặp đi lặp lại từ khán giả, thể hiện những băn khoăn sâu thẳm của các cặp đôi U60. Nhiều người muốn thử nhưng lại e ngại rủi ro sức khỏe. Nhiều chị em sau mãn kinh nghi ngờ liệu cơ thể mình còn đáp ứng. Còn một số khác lại băn khoăn rằng có thể thay thế thuốc men bằng phương pháp dưỡng sinh hay không. Chính những lo lắng này cho thấy nhu cầu thật sự của khán giả không chỉ là học cách xoa bụng, xoa ngực hay massage toàn thân, mà còn là được trấn an, được hiểu đúng về giới hạn an toàn và cách kết hợp khoa học. Một trong những câu hỏi thường gặp nhất chính là: tôi bị cao huyết áp, liệu có nên xoa bụng, xoa ngực không? Thực tế, đây là mối bận tâm có cơ sở, bởi người cao tuổi thường song hành với bệnh lý tim mạch. Tuy nhiên, cần khẳng định rằng các động tác dưỡng sinh này vốn dĩ nhẹ nhàng, tập trung vào hơi thở và sự thư giãn, nên trong đa số trường hợp, chúng không làm tăng áp lực cho tim hay mạch máu. Ngược lại, nhờ tác động đến hệ thần kinh phó giao cảm, việc xoa bụng hay xoa ngực còn có thể giúp hạ nhịp tim, làm dịu huyết áp. Điều quan trọng là phải thực hiện với lực vừa phải, không quá mạnh, không quá lâu, và luôn quan sát phản ứng của cơ thể. Nếu huyết áp đang ở mức quá cao hoặc có biến chứng tim mạch nặng thì nên tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi áp dụng, bởi dưỡng sinh chỉ an toàn khi cơ thể đủ điều kiện tiếp nhận. Một băn khoăn khác đến từ những chị em đã qua giai đoạn mãn kinh: liệu sau khi estrogen đã suy giảm, những động tác này còn tác dụng không? Đây là một sự lo lắng rất tự nhiên, vì nhiều người mặc định rằng hormone sinh dục quyết định hoàn toàn đến cảm xúc và sự gắn kết. Thực tế, tuy buồng trứng không còn sản sinh nhiều estrogen, nhưng cơ thể vẫn có những cơ chế khác để nuôi dưỡng cảm xúc. Xoa bụng và xoa ngực kích thích hệ thần kinh, tăng tuần hoàn máu, đồng thời khuyến khích não bộ tiết ra oxytocin và endorphin. Đây là những hormone không phụ thuộc vào chức năng buồng trứng,
mà được sản xuất từ não bộ và hệ thần kinh trung ương. Chính vì vậy, dù sau mãn kinh, phụ nữ vẫn có thể cảm nhận được sự dễ chịu, ngủ ngon hơn, giảm lo âu và quan trọng nhất là khơi lại ham muốn yêu thương. Bí quyết nằm ở sự kiên trì. Thay vì mong chờ thay đổi nhanh chóng, hãy coi đây là một hành trình dài hạn để tái tạo năng lượng. Một số khán giả lại thắc mắc, nếu thực hiện nhiều lần trong ngày thì có hiệu quả nhanh hơn không? Đây là quan niệm phổ biến nhưng sai lầm. Trong nguyên lý dưỡng sinh của Đông y, mọi tác động đều cần vừa phải. Nếu quá mức sẽ phản tác dụng. Việc xoa quá nhiều lần có thể khiến cơ bụng hoặc cơ ngực bị căng tức, thần kinh quá tải, dẫn đến khó ngủ hoặc đau nhức. Cách an toàn nhất là duy trì 10 đến 15 phút cho mỗi lần. Mỗi ngày 1 đến 2 lần. Vào những thời điểm cơ thể thoải mái như sáng sớm hay tối muộn. Điều này vừa giúp cơ thể làm quen dần, vừa tạo nên nhịp điệu ổn định. Khi năng lượng được bồi đắp từng ngày, hiệu quả sẽ đến tự nhiên và bền vững. Thay vì tìm kiếm kết quả nhanh chóng, cũng có người băn khoăn, nếu có bệnh tim mạch thì liệu phương pháp nạp điện toàn thân có an toàn không? Đây là một lo ngại hợp lý, bởi massage toàn thân ảnh hưởng đến tuần hoàn máu và nhịp tim. Tuy nhiên, cần phân biệt rõ ràng rằng phương pháp này không phải là vận động mạnh, mà chủ yếu là những động tác vuốt ve, xoa bóp nhẹ nhàng, ở mức độ nhẹ. Chúng thậm chí có thể hỗ trợ điều hòa nhịp tim, giảm lo âu và cải thiện giấc ngủ. Tuy nhiên, nếu ai đó vừa trải qua cơn nhồi máu cơ tim, suy tim cấp hay rối loạn nhịp nặng, thì việc tự ý áp dụng có thể nguy hiểm. Do đó, nguyên tắc vẫn là an toàn trước tiên. Chỉ thực hành khi bệnh đã ổn định, dưới sự cho phép của bác sĩ điều trị, và dừng lại ngay nếu cảm thấy mệt mỏi hay khó thở bất thường. Một câu hỏi lớn hơn, có tính bao quát, là liệu những phương pháp dưỡng sinh này có thể thay thế thuốc bổ hoặc liệu pháp hormone hay không? Nhiều người kỳ vọng rằng chỉ cần massage là đủ, không cần can thiệp y tế. Nhưng sự thật là, dưỡng sinh chỉ là liệu pháp hỗ trợ, giúp cải thiện tuần hoàn, ổn định cảm xúc, khơi lại sự gần gũi, chứ không thể thay thế hoàn toàn cho thuốc điều trị hay hormone thay thế khi cơ thể thiếu hụt nặng. Thuốc và liệu pháp y học vẫn cần thiết trong những trường hợp đặc thù, và sự lựa chọn luôn nên dựa trên tư vấn của bác sĩ. Cách tiếp cận an toàn nhất là kết hợp cả hai. Duy trì phương pháp dưỡng sinh như một thói quen hàng ngày để cải thiện chất lượng sống, đồng thời tuân thủ chỉ định y tế khi cần. Khi hai yếu tố này cùng song hành, cơ thể vừa được hỗ trợ tự nhiên, vừa đảm bảo an toàn và hiệu quả lâu dài. Từ những thắc mắc trên có thể thấy, nỗi lo lắng của các cặp đôi U60 xoay quanh 3 chữ: an toàn, hiệu quả và thay thế. Điều họ mong mỏi không chỉ là kỹ thuật, mà là sự bảo đảm rằng những gì họ đang làm thực sự tốt cho sức khỏe và mối quan hệ của mình. Chính vì vậy, Ngân Hà luôn nhấn mạnh rằng 3 bí mật nạp điện cần được thực hành với tinh thần dưỡng sinh: chậm rãi, vừa đủ, kiên nhẫn và lắng nghe cơ thể. Chỉ khi tuân thủ những nguyên tắc này, người tập mới có thể tận hưởng được lợi ích lâu dài, từ sự cân bằng hormone cho đến sự hồi sinh của đam mê và kết nối tình cảm. Quý vị thân mến, qua hành trình hôm nay, Ngân Hà đã cùng quý vị đi qua 3 bí mật dưỡng sinh từ Đông y: xoa bụng để khơi thông khí huyết, xoa ngực để đánh thức hormone yêu thương, và phương pháp nạp điện toàn thân để làm mới kết nối vợ chồng. 3 bí mật ấy tưởng chừng đơn giản nhưng lại mang trong mình sức mạnh chữa lành cả cơ thể lẫn tâm hồn. Điều quan trọng là chúng ta thực hành với sự kiên nhẫn, lắng nghe cơ thể và giữ trong tim mong muốn thật sự được yêu thương và trao đi yêu thương. Có thể tuổi tác khiến sức khỏe thay đổi, hormone giảm sút, nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc tình yêu và đam mê phải lụi tàn. Ngược lại, ở tuổi U60, sự thấu hiểu, đồng hành và chăm sóc dịu dàng lại càng quý giá hơn bao giờ hết. Chỉ cần một cái chạm, một vòng tay, một nghi thức nhỏ mỗi ngày, quý vị đã có thể thắp sáng lại ngọn lửa yêu thương tưởng chừng đã ngủ yên. Ngân Hà mong rằng những chia sẻ hôm nay sẽ trở thành hành trang hữu ích cho quý vị trên con đường giữ gìn sức khỏe, cân bằng hormone và nuôi dưỡng hạnh phúc vợ chồng. Nếu quý vị thấy video này hữu ích, xin hãy chia sẻ đến những người thân đang cần,
Và đừng quên nhấn đăng ký để đồng hành cùng kênh bác sĩ Vi Vu trong những chủ đề tiếp theo. Chúc quý vị thật nhiều an nhiên, nhiều năng lượng và thật nhiều yêu thương trong từng khoảnh khắc bên nhau.